Xin kính chào quý vị các bạn, tôi tên là Nguyễn Mạnh Trung, là giảng viên của Trung tâm dạy nấu ăn Quả Táo Vàng. Và hôm nay tôi đến với chương trình và những cái món ăn ngày Tết thì như các bạn biết là gì? Nó phải có đầy đủ dinh dưỡng cũng như là chống ngấy ngán. Thì các bạn biết rồi, Tết thì nhà nào cũng rất là nhiều thịt cá. Thì bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm món bê hấp sả và ăn kèm những loại củ quả chống ngấy ngán trong ngày Tết. Khi các bạn luộc bê hay hấp bê thì bao giờ các bạn phải dùng gừng và sả. Thì các bạn sẽ thái gừng ra, sả các bạn cũng thái nhỏ ra, một chút nước. Nếu như các bạn luộc thì các bạn sẽ cho cái nước này nó chỉ ngập 1/2 miếng thịt thôi, một chút hạt lêm, một chút mì chính và một chút muối. Khi nước sôi thì các bạn sẽ thả cái phần thịt vào, chút tương. Khi các bạn cho vào đây thì các bạn chỉ cho một chút thôi để lấy cái mùi thơm thôi, mùi thơm nó ngấm vào thịt thôi. Thì ở đây cái miếng bê này nó khoảng từ 300 đến 400 gram. Thì các bạn để trên bếp nhỏ lửa, nó khoảng từ 10 đến 12 phút là cái bê của mình là đủ để chín để làm cái món này rồi. Các bạn vắt một chút nước cốt chanh tươi vào trong cái bát nước để chúng ta làm chuối. Chuối đây thì các bạn sẽ bỏ phần vỏ. Sau đấy chúng ta sẽ ngâm cái quả chuối này vào trong cái nước cốt chanh. Và các bạn thái đến đâu thì các bạn sẽ phải ngâm nước đến đấy. Các bạn thái này thì người ta gọi là thái chân hương. Các bạn ngâm cái chuối này khoảng từ 5 đến 10 phút. Rau mùi này, bạc hà này, rau mùi tàu, rau húng, phần cà rốt các bạn cũng thái chân hương, phần dưa chuột các bạn cũng sẽ thái chân hương. Khế này thì các bạn nên dùng khế chua. Bánh tráng. Khi chúng ta làm rau xong thì cái miếng thịt của chúng ta chín là vừa. Thì bây giờ chúng ta sẽ vớt miếng thịt ra và chúng ta để nguội. Muốn thái mà nó không bị vỡ thì các bạn, cái tay cầm miếng thịt này các bạn sẽ phải tì mạnh tay xuống để cho nó chặn miếng thịt. Sau đấy các bạn đưa con dao đi và kéo con dao lại. Chứ các bạn không tì hẳn con dao xuống thì cái miếng thịt nó sẽ không được ngon. Bạn sẽ cho vào trong giữa đĩa. Các bạn cố gắng rắc làm sao cái vừng này nó ra cả cái mép đĩa nữa thì nhìn nó sẽ đẹp. Rồi, món ăn của chúng ta đã hoàn thành. Và bây giờ chúng ta sẽ pha nước chấm. Gừng, chúng ta sẽ dùng đường, mì chính, bát nước chấm của chúng ta đã hoàn thành. Như các bạn thấy, bằng những cái nguyên liệu sẵn có trong ngày Tết, chúng ta chỉ cần bỏ ra từ 30 đến 40 phút chúng ta đã có một cái món ăn nhìn rất là hấp dẫn. Tôi cũng mong rằng Tết này mọi người sẽ có những cái món ăn bổ ích và bổ dưỡng để phục vụ gia đình cũng như là bạn bè chúng ta trong ngày Tết. Và tôi cũng chúc các bạn có một năm mới an khang thịnh vượng. Hẹn gặp lại các bạn vào số lần sau.